Hẳn nhiên là tháng hành hương, chứa chan thờ mẹ, thập phương tìm về. Hello, xin chào tất cả các bạn, mình là Bỏng Ngô Mario. Hôm nay thì Bỏng Ngô xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô cùng tham quan một địa điểm du lịch rất là nổi tiếng tại tỉnh Đồng Nai nha. Đó chính là núi Chứa Chan, Gia Lào thuộc huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai. Và ở ngọn núi này có rất là nhiều câu chuyện cực kỳ linh thiêng và vô cùng huyền bí nha. Xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô cùng đi leo núi này và cùng tìm hiểu về những câu chuyện này. Và hôm nay mình sẽ đi leo núi cùng với một người bạn mới của mình, đó chính là Vô Dị, một người bạn hoàn toàn mới nha. Nào, let's go, đi nào, đi nào, đi nào. Đi, come on. Leo núi Chứa Chan Gia Lào, du khách hành hương vẫn bảo nhau rằng đường lên đệ nhị thiên sơn, bước đi chánh niệm, thiệt hơn chẳng còn, thành tâm niệm chữ Di Đà, bao nhiêu bệnh tật vượt qua tức thì. đây chính là cổng chính dẫn vào đường đi bộ lên núi Chứa Chan và cũng là nơi bán vé vào khu du lịch núi Chứa Chan nha các bạn. Bỏng Ngô sẽ thông tin cho các bạn một số thông tin chi tiết về vé nha các bạn. Đó là chúng ta mua vé đi vào cổng là 14.000 đồng cho người lớn và 7.000 đồng cho trẻ em nha các bạn. Và ở đây bạn sẽ chọn 4 cách leo núi. Cái thứ nhất dành cho những ai yêu thể thao, yêu leo núi thì chúng ta sẽ đi bộ từ dưới chân núi đi lên tới đỉnh núi nha các bạn. Và cách thứ hai dành cho những ai sức khỏe yếu hơn một tí hoặc là không có thời gian thì chúng ta sẽ đi bằng cáp treo. Chúng ta mua vé cáp treo đi lên trên tới đỉnh núi là 120.000 đồng. Đây 120.000 đồng cho một vé. Và chuyến đi xuống thì chỉ có là 80.000 đồng thôi nha. Mà nếu mà các bạn đi khứ hồi thì chỉ còn lại 160.000 đồng cho chuyến đi và chuyến về thôi nha các bạn. Và cái cách thứ ba mà mình đã áp dụng, và cái cách này mình khuyên cho các bạn luôn, để tiết kiệm thời gian leo núi và đỡ mệt, thì chúng ta sẽ mua vé đi lên trên núi và sau đó thì chúng ta sẽ đi bộ xuống dưới núi nha các bạn. Và trên con đường đi bộ thì mình sẽ đi qua rất là nhiều ngôi chùa lớn nhỏ khác nhau và chúng ta sẽ thưởng thức cái ẩm thực, cái văn hóa ở trên cái con đường đi bộ nha các bạn. Và cách thứ tư, và cách này cực kỳ lợi hại luôn, đó là các bạn chỉ cần là ở nhà và bật clip của mình lên xem thôi, và cũng coi như là các bạn đã đi du lịch rồi. Và bên cạnh đó thì các bạn không hề tốn một đồng nào luôn và không hề mất sức khỏe của mình. Và các bạn nhớ nhấn like và subscribe để ủng hộ Bỏng Ngô nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi vào khu vực mua vé lên cáp treo. Và cáp treo ở đây thì chạy xuyên suốt 24/24 giờ. Đi cáp treo bạn sẽ mất khoảng 7 phút băng qua rừng núi và ngắm nhìn toàn bộ đồng bằng rộng lớn. Như vậy, điểm dừng chân đầu tiên của tụi mình đó chính là nhà ga cáp treo trên núi Chứa Chan. Nhà ga này nằm ngay lưng chừng núi thôi và có độ cao là 660m, và từ đây bạn sẽ đi bộ theo đường mòn lên tới đỉnh núi có độ cao là 837m. Tại nhà ga cáp treo trên núi thì sẽ có một khu vườn trồng rất là nhiều hoa, không siêu to, siêu hoành tráng, nhưng cũng đủ cho bạn có vài tấm hình chụp hình vô cùng ảo diệu với cây cỏ hoa lá cành nha các bạn. Mà đã lên đây thì bạn phải tranh thủ hít thở không khí một chút, vì không khí ở đây thật sự là trong lành và không bị ô nhiễm khói bụi như ở các thành phố lớn. Các bạn ơi, tại Nam Bộ nếu núi Bà Đen Tây Ninh còn được gọi là đệ nhất Thiên Sơn thì tại núi Chứa Chan Gia Lào còn được gọi là đệ nhị Thiên Sơn. Và nếu núi Bà Đen Tây Ninh mang trong mình một câu chuyện về truyền thuyết Linh Sơn Thánh Mẫu, về người con gái đã tự tiết để bảo vệ cái tinh tiết của người con gái, thì tại núi Chứa Chan Gia Lào lại mang một câu chuyện cảm động về gia đình. Và xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô cùng tìm hiểu về truyền thuyết về câu chuyện này nha các bạn. Vào thế kỷ 17, có một vị quan người Việt là Việt Hùng. Trong lúc giao chiến với quân Khmer, ông bị bắt cùng với người vợ của mình. Ông bị giam lỏng ở miền núi này và lập ở đây một ngôi miếu ăn chay tịnh. Còn vợ ông vì có nhan sắc nên đã bị vua Khmer ép làm vợ lẽ, mặc dầu biết bà đang mang thai. Sau đó bà sinh được một con gái, đặt tên là Mai Khanh. 18 năm sau, khi cô gái lớn lên, bà đã kể sự thật về cha cô cho cô nghe. Cô quyết định đi tìm cha.
Hai cha con gặp nhau trong niềm vui sướng và họ quyết định bỏ trốn. Hai cha con bị người Khmer truy đuổi gắt gao. Trong lúc hoảng loạn, đã gieo mình tự dẫn ở ngọn núi này. Và khi mà người dân biết được câu chuyện đó thì người ta đã đặt cho ngọn núi này tên là núi Chứa Chan để nói về tình cảm chan chứa của gia đình họ. Và xin mời tất cả các bạn hãy cùng với bọn Ngô cùng tìm hiểu những câu chuyện khác nữa nha. Đi nào. Và đây chính là quanh thể kiến trúc chùa Bửu Quan qua góc nhìn trên cao. Ngôi chùa được xây dựng trong lòng núi, mặc dù tuy không có những nét điêu khắc độc đáo hay là những kiến trúc tinh xảo, nhưng nhìn tổng thể ngôi chùa này lại toát lên một vẻ đẹp thâm nghiêm kỳ vĩ, là một di tích kiến tạo, chùa lòn vào núi hiếm có ở vùng Đông Nam Bộ. Chùa Bửu Quan hay còn gọi là chùa Gia Lào, và chùa được xây dựng vào những năm đầu thế kỷ 20 do thiền sư Bửu Trân xây dựng. Lúc đầu chùa chỉ là một cái am nhỏ và chùa được xây trong một cái hang đá nha các bạn. Và cái hang đá này sau này người ta xác định đây chính là cái hàm của con rồng nha các bạn. Mình sẽ dẫn các bạn đi vào khám phá khu vực chính điện, cũng là nơi có hang đá uốn cong như miệng rồng. Chính điện thì có diện tích rất là nhỏ và được xây dựng thêm một mái vòm ra ngoài dựa trên một hang đá. Dù nhỏ nhưng lại rất là trang nghiêm. Và chánh điện có một hang đá nằm sâu bên trong, rộng khoảng 7 m và cao khoảng 2 m. Lòng hang thì sâu khoảng 6 m nha các bạn. Sau chánh điện có bàn thờ tổ này. Bên cạnh đó còn có một hang đá nhỏ, mình sẽ đi vào hang đá này. Và ở phía trong hang đá thì có thờ Phật Di Lặc cùng với các vị thần khác. Từ chánh điện, phía sau nhà tổ còn có một gian thờ lớn thờ các vị Bồ Tát, ví dụ như là Quan Âm cởi rồng này, hay là Bồ Tát nghìn tai nghìn mắt. Điểm nổi bật của chùa Bửu Quan và thu hút mọi người thường hay ghé lên đây rất là nhiều, đó chính là đường lên thuyền Bát Nhã, nơi có đặt tượng Quán Thế Âm Bồ Tát và phía sau là mẹ Diêu Trì Kim Mẫu. Khu vực này được xây dựng trên một gành đá và mũi đá thì nhô ra ngoài nhìn y chang như một mũi thuyền. Và đứng từ thuyền Bát Nhã, bạn có thể nhìn ngắm toàn bộ cảnh đẹp của chùa Bửu Quan xuống các tòa tháp xá lợi này. Vào buổi sáng thì núi rừng rực rỡ, xanh lét dưới ánh nắng nhẹ nhẹ của mặt trời. Bây giờ thì tụi mình bắt đầu lên suối Tôm. Thì mình nghe người dân địa phương ở đây nói rằng trên suối Tôm thì sẽ có những cái con tôm rất là to. Không biết là có còn tôm ở trên này hay không thì mình sẽ dẫn các bạn lên suối Tôm để xem như thế nào nha. Và cái con đường mà lên suối Tôm thì nó nằm sát bên cái chánh điện thôi, bên cái tòa tháp của chùa Bửu Quan thì mình sẽ có một cái con đường đi lên suối Tôm nha các bạn. Đi nào. Đường lên suối Tôm thì bạn sẽ leo bộ qua vài chục bậc tam cấp và đi khoảng 200 m dưới tán cây rừng. Đây đây là suối Tôm nha các bạn. Mình cứ tưởng là suối Tôm to và rộng lắm, nhưng không, suối rất là nhỏ và dòng nước được chảy ra từ trong lòng khe núi. Nước chảy rất là ít và không hề thấy một con tôm nào luôn. Các bạn biết không, khu vực suối Tôm như các bạn sẽ thấy là sẽ không có một con tôm nào hết, và chỉ có là một cái dòng nước ngầm nhỏ đang chảy ra. Và theo mình nghĩ thì chắc là nước dòng nước ngầm thì càng ngày càng ít nên là tôm cũng đã chết hết rồi. Và mọi người thường hay kháo nhau rằng là đi lên suối Tôm bắt được con tôm thì rất là may mắn. Nhưng mà mình khuyên các bạn, nếu mà chúng ta đã đi chùa, chúng ta đã lên núi rồi thì chúng ta đừng có sát sanh nha các bạn. Và bây giờ thì mình sẽ đi xuống và mời các bạn đến khu vực cây đa ba gốc một ngọn, là đặc sản của núi Chứa Chan khi người ta đến đây.
Đằng sau bóng của Mario chính là cây đa ba gốc một ngọn nha các bạn, nằm ngay trên con đường mà từ trên núi đi lên chùa hoặc là từ trên chùa đi xuống. Ở giữa đường đi thì bạn sẽ thấy là cây đa ba gốc này. Và với người dân ở đây, người ta tin rằng cây đa ba gốc là một vị thần bảo vệ rừng núi và bảo vệ những cái người mà đi rừng nha các bạn. Và có rất là nhiều câu chuyện líu trai xoay quanh cây đa ba gốc này. Và xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô cùng tìm hiểu về cây đa ba gốc này. Chuyện kể rằng những năm 1980, dân tiều phu lên núi chứa chan đốn củi thì phải ghé lên cây đa ba gốc một ngọn thắp nhang xin phép vào rừng. Một ngày nọ, có một người tên là Tư Úc ở địa phương khác lên rừng đốn gỗ, thấy nhiều người cầu khấn tại gốc cây. Tư Úc không tin, còn xách búa bổ vào gốc cây. Cây búa không thể nào rút ra được. Lúc này trên thân cây chảy ra nhựa cây như máu đỏ. Mọi người xúm lại thắp nhang cầu xin thì lưỡi búa tự khắc rơi xuống. Đêm hôm đó, Tư Úc cũng bị bệnh mà qua đời. Câu chuyện được đồn xa, người ta càng có thêm niềm tin mãnh liệt vào cây đa này, chính là thần núi. Và quanh gốc cây là những bát hương nghi ngút hương khói và có rất nhiều người hành hương đến đây. Và người ta truyền tai nhau rằng cây đa có khả năng giải hạn, chữa bách bệnh. Và theo các già làng ở đây thì ở dưới cây đa còn có một cái am nhỏ. Và về sau này thì tu tiên cúng dường của người dân xung quanh và thập phương khắp nơi thì người ta đã xây cái miếu này khang trang hơn. Và bạn sẽ thấy là miếu được đặt tên là Miếu Sơn Thành, có thờ các vị Sơn Thành thổ địa. Ngày xưa thì cây đa ba gốc mọc trên cây dầu và ba cái rễ chính của cây đa ba gốc này bám trên cây dầu, và sau một thời gian thì cây dầu chết đi và ba cái rễ chính này tạo thành càng ngày càng lớn nhanh như thổi và tạo nên một cái gốc đa như bây giờ nha các bạn, tạo thành cây đa ba gốc một ngọn. Ngoài ra khi bạn đi bộ từ dưới chân núi lên tới cổng chùa Bửu Quang, hay là từ cổng chùa Bửu Quang bạn đi bộ xuống dưới núi, thì bạn sẽ đi ngang qua rất là nhiều ngôi cổ tự nha các bạn. Ví dụ như là chùa Quảng Đạo này, hay là bạn sẽ đi ngang qua miếu cô Mai, nơi có những câu chuyện ly kỳ về cô Mai và bà công chúa Tiên. Bạn chắc chắn sẽ đi ngang qua Tiền Xá Ngọc Trơn hay là chùa Bửu Pháp này, vân vân. Trên đường đi thì bạn sẽ thấy là có rất là nhiều quán ở đây bán rất là nhiều rau rừng, và món bánh xèo rau rừng là đặc sản ở đây nha các bạn. Chay mặn đều có hết nha. Mình cũng ăn quá trời quá đất luôn. Và ngoài ra ở đây còn có chuối, và chuối cũng là đặc sản của suối núi Gia Lào này nha các bạn. Và bây giờ thì mình sẽ chia sẻ một ý kiến cá nhân của mình nha. Nếu mà so với núi Chứa Chan và so với núi Thiên Cấm Sơn, tại núi Cấm thì chắc chắn là núi Chứa Chan thì không đẹp bằng Thiên Cấm Sơn nha. Thứ hai, nếu mà đi so với núi Bà Đen cũng không đẹp bằng. Nhưng mà vì sao mà mọi người tới đây rất là đông? Bởi vì như các bạn sẽ thấy là từ dưới chân núi cho đến lên đến đỉnh chùa, lên đến đỉnh núi thì có rất là nhiều ngôi chùa, nhiều ngôi cổ tự nằm trên này, nhiều cái ngôi tự thất. Và chính vì vậy khi mà người ta đã đi lên tới núi Chứa Chan thì người ta tìm về một cái cội nguồn tâm linh nha các bạn. Người ta tìm về tâm linh nhiều hơn là người ta đi ngắm cảnh nha các bạn. Và điều này cắt nghĩa vì sao mà núi Chứa Chan rất là đông. Mình xin dừng clip tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những clip trải nghiệm du lịch khác nha. Nếu các bạn thấy hay thì hãy nhấn like và subscribe để ủng hộ cho kênh Bỏng Ngô Mario. Và đừng quên đồng hành với chúng tôi trong những tập tiếp theo, để lại những lời comment bình luận để chúng ta có thể chia sẻ những kinh nghiệm với nhau. Xin chào và hẹn gặp lại.